Giá vàng hôm nay mùng 10 tháng 11, giá vàng trong nước đảo chiều tăng mạnh. Giá vàng trong nước rạng sáng hôm nay mùng 10 tháng 11 đảo chiều tăng với mức tăng cao nhất là 300.000 đồng trên lượng. Hiện tại, giá vàng trong nước đang niêm yết cụ thể như sau. Giá vàng SJC ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng đang là 66,5 triệu đồng lượng mua vào và 67,52 triệu đồng lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng SJC vẫn đang mua vào mức tương tự như ở khu vực Hà Nội và Đà Nẵng nhưng bán ra thấp hơn 20.000 đồng. Giá vàng Doji ở khu vực Hà Nội đang niêm yết ở mức 66,4 triệu đồng lượng mua vào và 67,4 triệu đồng trên lượng bán ra. Tại thành phố Hồ Chí Minh, vàng thương hiệu đang bán ra mức tương tự như ở khu vực Hà Nội nhưng mua vào cao hơn 100.000 đồng. Giá vàng Vietinbank Gold đang là 66,5 triệu đồng lượng mua vào và 67,52 triệu đồng lượng bán ra. Vàng phú quý SJC đang mua vào mức 66,45 triệu đồng lượng và bán ra mức 67,4 triệu đồng lượng. Với giá vàng trong nước đảo chiều tăng mạnh và giá vàng thế giới niêm yết tại Kitco ở mức 1.706,7 USD trên ounce tương đương gần 51,3 triệu đồng lượng nếu quy đổi theo tỷ giá Vietcombank. Chưa thuế, phí, chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới hiện trên 16 triệu đồng lượng. Giá vàng thế giới rạng sáng nay ngày 10 tháng 11 biến động nhẹ với giá vàng giao ngay giảm 5,9 đô la Mỹ xuống còn 1.706,7 USD trên ounce. Vàng tương lai giao dịch lần cuối ở mức 1.713,7 đô la Mỹ trên ounce, giảm 2,3 đô la Mỹ so với rạng sáng ngày trước đó. Kim loại quý thế giới trong phiên giao dịch giữa tuần tiếp tục được thúc đẩy bởi nhu cầu trú ẩn an toàn khi thị trường tiền điện tử chao đảo. Sàn giao dịch tiền điện tử FTX đã trải qua một cuộc khủng hoảng thanh khoản lớn và gã khổng lồ tiền điện tử Binance đã ký một thỏa thuận để mua lại sàn giao dịch đối thủ FTX. Động thái giải cứu này đang làm dấy lên làn sóng lo ngại trong giới đầu tư về sự ổn định của thị trường tiền điện tử hiện nay. Ngoài ra, theo một số nhà phân tích cho rằng, thị trường vàng sẽ tiếp tục được hưởng lợi từ nhu cầu trú ẩn an toàn khi lo ngại suy thoái gia tăng tiếp tục đè nặng lên các tài sản rủi ro. Người đứng đầu chiến lược hàng hóa Ole Hansen tại ngân hàng Saxo nói rằng việc vàng bứt phá trên 1.680 đô la Mỹ trên ounce đang tạo ra động lực mới cho vàng. Ông cũng nói rằng sự sụp đổ trong thị trường tiền điện tử đang làm tăng thêm sức hấp dẫn của vàng với vai trò trú ẩn an toàn. Một số nhà phân tích coi mức phục hồi của vàng hôm thứ Ba tuần này là sự tiếp nối của đợt tăng giá ngắn hạn hôm thứ Sáu tuần trước khi dữ liệu mới đây cho thấy vị trí đầu cơ giá xuống gần với mức cao nhất trong 4 năm gần đây. Tuy nhiên, các nhà phân tích khác cho rằng cuộc biểu tình có thể phản ánh sự thay đổi trong kỳ vọng của thị trường khi mối đe dọa về sự suy giảm toàn cầu ngày càng tăng. Đường cong lợi suất 2 năm trên 10 năm đảo ngược vẫn là một thước đo suy thoái quan trọng đối với nhiều nhà kinh tế và nhà phân tích thị trường. Nó vẫn ở mức rộng nhất trong 40 năm. Nhà môi giới hàng hóa cấp cao Daniel Pavilonis của Regio Futures cho biết cùng với lo ngại suy thoái ngày càng gia tăng. Dữ liệu lạm phát sẽ được công bố vào thứ Năm này dự đoán yếu hơn dự kiến. Hiện tại, các thị trường kỳ vọng chỉ số giá tiêu dùng Mỹ sẽ cho thấy mức tăng hàng năm là 7,9%. Kỳ vọng về con số lạm phát nhẹ nhàng hơn cũng đang thay đổi triển vọng về quyết định chính sách tiền tệ tháng 12 của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ. Theo CME Fed, các thị trường đã nâng khả năng Fed tăng 50 điểm cơ bản vào tháng tới lên 57%. Pavilonis cho biết, có vẻ như lợi suất trái phiếu sẽ giảm xuống khi thị trường chứng kiến Fed giảm tốc độ tăng lãi suất vào năm tới. Điều đó đang đè nặng lên đồng bạc xanh và hỗ trợ giá vàng. Chỉ số Mỹ đô la Index đang giao dịch gần mức thấp nhất trong 7 tuần khi giảm xuống dưới 110 điểm. Mặc dù thị trường vàng đã chứng kiến một số mức tăng đáng kể từ mức thấp nhất trong 2 năm của tuần trước. Nhiều nhà phân tích lưu ý rằng giá mới đẩy vào vùng trung lập mà thôi. Nhiều nhà phân tích đã nói rằng giá vàng cần phải vượt lên trên 1.735 đô la Mỹ trên ounce thì mới thu hút được động lực tăng giá bền vững. Một số nhà phân tích cũng cảnh báo các nhà đầu tư không nên mua đuổi thị trường khi Fed duy trì quan điểm chính sách tiền tệ tích cực của mình. Chiến lược gia trưởng thị trường Philip Scheibel tại Blue Light Futures cho rằng khi Fed hoàn tất việc nâng lãi suất, vàng và trái phiếu sẽ giao dịch tốt nhất trên thị trường. Nhưng chúng tôi không biết khi nào Fed sẽ hoàn thành. Philip nói. Pavilonis nói thêm rằng mặc dù kỳ vọng của thị trường đang thay đổi, nhưng chúng có thể dễ dàng quay đầu lại nếu lạm phát tăng nóng hơn dự kiến.